Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn một món mì xào mà rất là phổ biến ở trong các hàng quán cũng như là ở trong các cái bữa ăn, đó chính là món mì xào bò. Đây chính là công thức và cách làm mình ưng ý nhất. Mì xào bò phải khô ráo, sợi tơi, thịt bò mềm không bị dai mà rau củ thì vừa chín tới. Gia vị cân đối, thơm đặc trưng của tỏi. Bây giờ mời các bạn vào bếp cùng mình nhé. Và đây chính là các nguyên liệu mà mình chuẩn bị cho món mì xào ngày hôm nay. Đủ cho khoảng 2 người ăn nha. Mình sơ chế các nguyên liệu trước nhé. Món này thì thơm đặc trưng của tỏi nên là mình sẽ chuẩn bị nhiều một chút. 2 củ tỏi mình đập dập và băm nhỏ ra. Tuy nhiên mình để lại một chút cái phần tỏi miếng để khi xào lên nhìn thấy cái miếng tỏi nó sẽ ngon hơn. Mình chuẩn bị thêm 1/4 củ hành tây. Hành tây thì vốn dĩ rất là mềm và dễ chín nên là mình cắt thành những cái hình bán nguyệt như thế này. Hành tây xào cùng thì rất là thơm. Tiếp theo là 1/3 củ cà rốt. Mình cắt thành những sợi dài có độ dày khoảng nửa cm. Cắt bằng dao như thế này thì mình thấy nó ngon hơn cái việc dùng cây bào sợi ra. Về rau ở đây thì mình chuẩn bị là 150g cải ngồng. Mình tách cái phần lá lớn và phần thân ra. Sau khi rửa thì xếp lại cho bằng nhau. Và dùng dao cắt đôi phần cẳng và phần lá mềm. Thì chiều dài đoạn rau như thế này là được nha. Các bạn có thể dùng cải thìa hoặc cải thảo cũng được. Chuẩn bị thêm 2 nhánh hành lá. Mình bỏ phần gốc đi. Phần lá thì mình thái nhỏ. Cuối cùng là 200g thịt bò. Đây là phần thân ngoại bò thì mình thấy dùng phần này xào sẽ là ngon nhất vì có các vân mỡ đan xen với thớ thịt, xào lên sẽ rất là mềm. Mình thái thành những miếng mỏng bản to như thế này, nhớ phải thái ngang thớ nha. Đó, miếng thịt bò nhìn trông rất là ngon. Bây giờ mình ướp thịt bò trước nhé. Mình chỉ ướp nhẹ là 1 thìa canh dầu hào, 1 thìa cà phê đường, 1 thìa cà phê tiêu và 1 thìa canh dầu ăn để cho thịt bò mềm và ngấm gia vị. Ướp thêm vào 1 thìa cà phê đầy bột bắp. Ướp bột bắp giúp giữ nước cho thịt bò xào không bị ra nước, mềm và ngon hơn. Thêm vào một chút tỏi băm nữa nhé. Sau đó thì bóp trộn đều lên. Ướp để đó và trước khi xào thì mình đi trần phần rau củ và mì. Khi nước sôi thì mình thêm vào một chút muối và 1 thìa dầu ăn. Sau đó thì cho phần cẳng của rau cải và cà rốt vào. Mình trần khoảng 1 phút tính từ lúc bắt đầu thả rau vào và không cần chờ nước sôi trở lại nhé, để giữ được độ giòn khi xào. Sau đó thì cho ra xả với nước lạnh để giữ được độ xanh và rau thì không bị chín thêm. Và vớt ra để ráo. Sẵn nồi nước đó thì mình cho mì vào. Mình sử dụng ở đây là 200g mì trứng của hãng Safoco. Thì mình thấy hãng này có mì trứng sợi to nhất nên là mình chọn mua. Dùng mì trứng để xào thì sợi sẽ tơi và dai, không bị dễ mềm nát như mì gói nha. Tính từ khi nước sôi trở lại thì mình luộc khoảng 30 giây. Sau đó thì cũng cho ra xả với nước lạnh để mì không bị nát nha. Cho ra rổ thêm vào một chút dầu ăn, trộn đều và để ráo. Mình trần như thế này là sợi mì vẫn còn hơi sượng một chút và chưa chín hẳn nha. Bây giờ mình sẽ đi làm phần tỏi phi nhé. Mình sử dụng 1/2 già số tỏi băm để phi vàng lên. Phi cho tới khi tỏi bắt đầu vàng nhẹ thì cho ra ngoài luôn, không kẻo bị cháy. Thì cái phần tỏi phi này cuối cùng mình rắc lên mì, có một chút giòn giòn thơm thơm ăn rất là thú vị. Với bát dầu tỏi thì mình pha sốt để xào mì luôn. Thêm vào 1 thìa canh nước tương, 2 thìa canh dầu hào, 1 thìa canh tương ớt, 1 thìa cà phê đường, 1 thìa cà phê tiêu và một chút ớt bột nếu các bạn ăn cay. Thêm vào 1 thìa canh nước nữa và 1 thìa cà phê tỏi phi.
Sau đó trộn đều lên. Thì đây là cái nước sốt mình dùng để xào mì nhá. Rồi, bây giờ thì đầu tiên mình sẽ đi xào phần thịt bò trước. Mình cho nốt số tỏi còn lại vào phi thơm lên và cho bò vào xào. Thịt bò ngon nhất là được xào trên lửa lớn và tiếp xúc trực tiếp với dầu nóng. Mình chỉ xào khoảng 1 phút thôi nha. Thịt bò vẫn còn hơi tái tái một chút thì một lát nữa xào cùng với mì chín tới là vừa. Sau đó lại cho ra ngoài. Sẵn chiếc chảo đó thêm vào một chút dầu ăn và cho toàn bộ số hành tây rau củ vào. Đảo một chút khoảng 30 giây để cho rau ngót bớt. Mình vẫn đang để lửa lớn nha. Bây giờ cho mì vào. Đổ nước sốt xào vào luôn. Trộn đều và xào mì với rau củ khoảng 2 phút. Các bạn có thể thấy là sợi mì trứng xào lên rất là tơi, dai, ngon mà mình không cần phải xử lý nhiều. Món xào của mình cũng không hề bị ra nước một chút nào luôn. Sau 2 phút thì cho phần thịt bò đã xào trước đó vào. Đảo thêm khoảng 1 phút nữa thôi để giữ cho rau củ và thịt bò được chín tới. Cuối cùng thì tắt bếp và rắc hành lá lên. Mình trang trí một chút để chụp ảnh nhé. Rắc cái phần tỏi phi lên. Đó, món mì xào bò của mình nhìn ngon chưa? Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm chi tiết món mì xào bò. Rất là ngon và đẹp mắt. Sợi mì xào tơi dai, ngấm gia vị và không bị dính nát. Thịt bò thì mềm thơm, rau củ vẫn giữ được độ giòn và chín tới. Và đặc biệt là món xào không hề bị ra nước. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.